nhanh như cắt Hoài Diệt liền chạy ngược sang đầu cầu bên kia. Bộ Kinh Vân, bổn thiếu gia quyết định tiếp lấy chiêu này của ngươi. Cuồng Sâm sau khi đẩy được trường kình của Bộ Kinh Vân còn ở trong người ra thì cũng đã lồm cồm bò dậy. Hắn ta tỉnh dậy thật đúng lúc vì hắn sẽ được chứng kiến màn giao phong mà hiếm người có duyên được tận mắt chứng kiến. Khí kình mạnh quá, đây là mãnh chiêu gì vậy? Không chỉ có Cuồng Sâm ở trên sườn núi, còn có Long Nhi cũng đang dán mắt chăm chăm nhìn xuống trận chiến này. Cậu ta chuyên chú về kiếm, nhưng nội công ở cảnh giới của thần mà Bộ Kinh Vân triển lộ cũng khiến cho huyết mạch của cậu ta sôi lên sùng sục. Bộ Kinh Vân đúng là đã xuất thần nhập hóa. Ông ta đã như vậy thì sự phụ của ông ta là vô danh ắt hẳn còn ghê gớm hơn nữa. Đúng là kiếm trung hữu kiếm, thiên ngoại hữu thiên, Võ Lâm tính ra còn nhiều điều lý thú hơn cả những gì mà mình tưởng tượng. Ở bên dưới Bộ Kinh Vân đã tụ kình xong xuôi, anh ta liền lên tiếng kêu réo Hoài Diệt tiếp chiêu. Hoài Diệt hãy tiếp chiêu Ti Thiên Bài Vân này đi. Lời nói vừa dứt, hai trường của Bộ Kinh Vân liền chém rạt ra, không gian xung quanh như bị chém rạt ra làm hai, kinh lực hùng hậu thổ ra làm mọi vật xung quanh trong vòng 10 trượng đều bị xé nát vụn, khí thế bức người này làm Cuồng Sâm vốn chẳng biết sợ là gì cũng phải thất kinh la hoảng. Chiều thế mãnh cuồng trẻ đôi cây cầu nhắm thẳng vào Hoài Diệt chân vừa chạm đất bên này thì lập tức dạng háng đứng trụ lại, hai tay của anh ta cũng quán đầy kình lực đưa thẳng ra trước. Cùng với chiến ý cao mút, Hoài Diệt để khí thổ kình xốc ngược chiếc cầu lên tạo nên hình tướng một bức tường cao như con đê chắn sóng. Đây chính là thức chủ đạo của Hỗn Nguyên Thất Sát, có tên là phiên dáng thế. Khí thế và quyết tâm là thế, nhưng không biết bức tường này có cản nổi Ti Thiên Bài Vân của Bộ Kinh Vân không đây nữa. Một tiếng nổ long trời lở đất vang lên, phiên dáng thế và Ti Thiên Bài Vân đã va chạm vào nhau. Nhìn vào hình tướng có thể thấy cao thấp sau chiêu này đã phân. Bức tường do Hoài Diệt dựng lên không thể cản nổi Ti Thiên Bài Vân nên đã bị đánh cho tan tành nát vụn, nhưng có thể giữ cho thân thể không bị xé ra làm đôi dưới chiêu này thì với Hoài Diệt xem như anh ta đã thắng. Tốt, và chiêu thứ tư này ta cũng đã tiếp được rồi, chỉ còn lại một chiêu còn con cuối cùng nữa thôi. Bộ Kinh Vân, nhà ngươi chẳng còn sự lựa chọn nào khác nữa đâu. Hoài Diệt vừa chạm đất đang tính bon mồm muốn nói nhiều hơn nữa thì đã thấy Bộ Kinh Vân thấp thoáng trên đầu. Quả nhiên là ngươi đã giữ lời hứa sử ra chiêu này, Ương Vấn Thiên Giáng. Tiếng gió hú đầy rùng rợn ở phía trên đầu cho Hoài Diệt biết anh ta đang phải đối đầu với kình chiêu bá đạo bậc nhất trong Bài Vân Trường. Lời của Hoài Diệt vừa dứt thì áo choàng của Bộ Kinh Vân đã quán đầy chân khí biến thành một bàn tay khổng lồ, hình tướng bá đạo và kỳ vĩ hung mãnh áp thẳng xuống đầu Hoài Diệt. Bộ Kinh Vân, đại kỷ số 1 của cao thủ là bị đối phương bắt thóp được chiêu số kế tiếp. Chiêu Ương Vấn Thiên Giáng này từng khiến ta thảm bại. Trong khoảng thời gian này ta đã nghĩ ra cách phá giải nên lần này ta không thể bại thêm một lần nữa đâu. Hoài Diệt vừa liên mồm ráo giảng vừa lột áo choàng của mình ra xoáy gấp. Ta sẽ dĩ mưu chế cương hóa giải Ương Vấn Thiên Giáng của ngươi. Hoài Diệt nghiến răng dốc hết nội lực vào trong áo choàng tạo nên một tấm khiên cũng to không kém đỡ lấy bàn tay khổng lồ đang vồ nhanh xuống, xoáy gấp thân hình rồi hất mạnh cái áo choàng vào vách núi. Quả nhiên bằng cách này Hoài Diệt đã triệt tiêu được trường kình. Ha, Ương Vấn Thiên Giáng đã bị ta phá, đã hết 5 chiêu, Bộ Kinh Vân ngươi bại rồi. Cười nói là thế nhưng ánh mắt của Hoài Diệt lại kinh hãi vô cùng, vẻ dương dương tự đắc vụt tan biến ngay vì trên đầu anh ta là một đám mây đen khổng lồ đang vần vũ. Cảnh tượng lúc này như cả bầu trời đang sập xuống tới nơi. Khí mừng quá, đây là gì chứ? Đám mây đen cuồn cuộn này chính là khí từ người Bộ Kinh Vân phát tán mà ra. Hoài Diệt, Ương Vấn Thiên Giáng thật sự chính là ta đây. Hoài Diệt chưa kịp hừ đánh vần thì trường của Bộ Kinh Vân đã đè đầu của anh ta nhấn sâu vào đất. Hoài Diệt, cuộc chiến giao ước 5 chiều này thực ra 4 chiều đầu là ta cố ý nương tay thương tình. Nghe thấy Bộ Kinh Vân nói vậy Hoài Diệt liền ú ớ nói theo. Và Ương Vấn Thiên Giáng này cũng chính là do ngươi cố tình chừa đến phút cuối cùng. Đúng, chiêu này là chiêu ta biết ngươi rất có lòng tin để phá được, bởi vì quá tự tin nên ngươi không thể thấy hết sự biến hóa của nó. Ta quả thực đã quá tự tin, sự tự phụ đó khiến ta khinh suất. Sự tự tin có thể khiến cho con người mạnh lên nhưng cũng chính nó làm con người thường hay lạc lối. Phải lắm, thất bại của cuộc chiến này không chỉ là bại bởi võ công và chiến lược mà còn là tự bại bởi tâm của ta. Ngươi đã tâm phục khẩu phục như vậy thì đi chết được rồi. Bộ Kinh Vân chưa ra tay ngay là vì muốn nghe những lời này của Hoài Diệt, nhưng khi đang định thổ kình thì một tiếng gọi làm ông ta phải dừng tay lại. Cha đừng giết Hoài không. Nhìn thấy Bộ Thiên còn nguyên đai nguyên kiện làm Bộ Kinh Vân vừa bất ngờ vừa vui mừng vô cùng. Con không phải là đã bị y giết đâu, Hoài Diệt giả vờ giết con thực ra là để kích phát chiến ý của cha mà thôi. Y làm vậy là muốn cha toàn lực đấu với y, tội của y không đáng phải chết. Nghe Bộ Thiên nói vậy Bộ Kinh Vân liền từ từ rút tay ra khỏi đầu Hoài Diệt, nhưng thất bại này làm Hoài Diệt cay cú đến run người. Khốn kiếp, cuối cùng lại phải là Bộ Thiên van xin cứu mạng.
quả thật là bại đến mức xấu hổ, nhưng mình nhất định phải tiếp tục sống, nhất định ta phải nhẫn nại thì mới có thể trở nên mạnh hơn. Mọi việc đi qua Bộ Thiên vui mừng chạy như bay tới chỗ của Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân tưởng như đã mất hết tất cả, giờ đây thấy con trai lành lặn thì trên gương mặt của anh ta đã hiện lên một nụ cười hết sức hiếm hoi. Nhưng cha con chưa kịp ôm lấy nhau thì một bóng người nhanh như cắt đã lao nhanh tới cùng tiếng cười ma quái. Ha ha, Bộ Kinh Vân, nhà ngươi có bản lĩnh thì hãy đuổi theo ta đi. Cùng với lời nói, người này đã chộp lấy Bộ Thiên. Người ra tay này không phải ai khác chính là chú bé loát choát Cuồng Sâm. Chỉ tội cho Bộ Thiên cậu ta đúng là số khổ nạn, tay này vừa qua thì kiếp khác đã tới. Hừ, lại là thằng điên thằng dở này. Bộ Kinh Vân thấy Cuồng Sâm như vậy liền vung tay búng hai hòn đá đi. Hai hòn đá bay đi truyền kình lực vào hai thanh đao trên tay đám thủ hạ của Hoài Không, khiến chúng phóng theo Cuồng Sâm. Ha, may mà ta tránh kịp. Nghe tiếng gió đoán có chương trình nên Cuồng Sâm đã tung người tránh được. Còn thanh đao thứ hai hắn ta dùng chân khắc chế không mấy khó khăn. Cuồng Sâm ôm Bộ Thiên vừa đặt chân xuống dưới con suối thì trước mặt hắn một cột nước khổng lồ đã bắn lên chặn đường. Người tạo ra cột nước đó không ai khác mà chính là Bộ Kinh Vân. Anh ta đến quá nhanh làm Cuồng Sâm kinh ngạc vô cùng. Buông nó xuống, nếu không ta lấy mạng của ngươi. Chậc, nhanh như vậy đã đuổi kịp tới rồi, trời chẳng đã gì cả. Cái tên tóc dài kia lấy con của ngươi ra nhử để ngươi đấu với hắn. Đáng tiếc hắn quá yếu lòng nên còn trở lại hậu trước. Nhưng Cuồng Sâm ta tuyệt không có yếu lòng cũng không có sợ chết đâu, hô hô. Giọng điệu, hành động và tiếng cười hoang dã của Cuồng Sâm làm Bộ Kinh Vân không khỏi thất kinh. Không thất kinh làm sao được vì tên điên này đã làm một chuyện chẳng ai ngờ tới. Bộ Kinh Vân, có bản lĩnh thì trả thù cho con của ngươi đi. Một tiếng rắc khô khan vang lên, Cuồng Sâm đã dùng đầu của hắn húc gãy xương sống của chú bé Bộ Thiên tội nghiệp. Trở lại mật lao ở Sư Vương Bảo, đàn lúc Hoài Không lao đến quyết thanh lý môn hộ là Bạch Linh thì một luồng ánh sáng chói lòa bỗng từ đâu ập tới, một tiếng la thất thanh vang lên, Hoài Không lập tức ngã vật xuống sàn. Chẳng biết anh ta đã bất tỉnh bao lâu, nhưng khi anh ta dần mở mắt ra thì một gương mặt kỳ dị đã ở ngay trước mặt, hoảng hồn anh ta liền la lên. Sứ giả Thiên Môn, là bà sao? Đừng có nói nhiều, ta đang dùng chân khí để đả thông kinh mạch cho nhà ngươi. Đúng như lời quỷ mẫu, Hoài Không lúc này có cảm giác một luồng chân khí và nội lực hùng hậu đang ào ạt chảy nhảy trong cơ thể của anh ta, chỗ nào kình lực đi qua thì ngay lập tức để lại cảm giác dễ chịu vô cùng. Quá trình hành công này thoát cai đã trải qua 3 ngày ròng rã. Hoài Không lúc này thương thế đã không còn đáng ngại nên thần mẫu cũng ngừng lại công việc truyền công. Bà ta vừa triển thân xuống đất liền buông lời dặn dò anh ta. Người trước đây vì kích động quá độ mà tâm khô lực kiệt khiến các khí môn mất kiểm soát. Nếu ta không dùng nội lực trấn ngự các khí môn đó thì ngươi đã khí tận mà chết rồi. Đây là nơi quỷ quái nào, tại sao bà lại cứu tôi? Ngươi hỏi quá nhiều rồi đó, ta sẽ chỉ trả lời cho ngươi một câu thôi, lựa chuyện cho kỹ rồi hãy hỏi. Bạch Linh và Vô Nhị, còn nữa đúng rồi. To be continued.